ngoài cạn tới này mình nè, mình ngập xuống ở dưới nước suối trong ghê lắm. Cái ốc này lóc dưới nhiều lắm à. Chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với tập tiếp theo trong kênh Hành Trình của Bi. Thì đố mọi người, bây giờ Bi chuẩn bị Bi đi đâu nè? Thì bây giờ Bi đang chuẩn bị đi xuống dưới suối để lặn bắt ốc. Chiều nay sẽ có một cái món làm ra một món đặc trưng của người Tây Nguyên ở trên này, đó là món ốc suối xào với mì gòn. Và đây là một trong những món đặc trưng ở trên đây. Thì bây giờ mọi người cùng đi với Bi nha. Let's go. Bây giờ là mình đi xuống trên đường, đang đi xuống cái suối lớn nha. Cái suối này rất là đẹp nha các bạn. Thì tí nữa xuống này mình sẽ tắm suối dưới đó, rồi bắt ốc, bắt những ốc suối á. Ốc suối thì mình ở trên này thì gọi là ốc suối, nhưng mà ở dưới mình á, thì nó nhìn nó giống như là cái con ốc len đó các bạn, ốc len, ốc hút vậy á. Thì tí nữa xuống thì mình sẽ cho các bạn xem con ốc nó như thế nào nha. Rồi chiều nay bắt đầu là mình về, mình sẽ ngâm rửa sạch sẽ hết rồi, lúc đó thì sẽ ra một cái món đặc sản và không phải ai cũng đã từng thưởng thức đâu nha. Đây, để mình quay camera để cho các bạn đi cái con đường như thế nào nha. Đường xa lắm, từ trại mình đi xuống này chắc phải đi tầm cỡ, đi bộ chắc tầm cỡ 15-20 phút á, chứ không phải gần đâu. Để mình quay camera lại cho các bạn xem nha. Đây, mình phải đi qua cái rẫy mì luôn. Đây là cái rẫy mì của người ta nha. Đây là cái rẫy mì của người đồng bào nè các bạn. Mì ở đây chủ yếu là ngay cả cái đám của mình đó thì mình còn bón phân rồi này kia rồi để cho nó phát triển. Và đôi lúc thì phân của mình trên này cũng chủ yếu là phân bò thôi, phân bò phân dê đó, là tại vì là gia đình mình có nuôi bò với dê á, thì mình sử dụng cái phân đó để mình bón cho cây luôn. Còn người đồng bào ở đây thì họ không có chăn nuôi gì hết, tại vì là họ không có cái nguồn vốn đó các bạn. Nên là họ chỉ trồng vậy xong rồi phó thác thôi, đúng năm thì họ thu hoạch thôi đó, chứ tại vì họ cũng không có đủ vốn nữa đó. Chỗ này nó có cái mạch suối nhỏ nè. Đấy, cái chỗ này là có một cái mạch suối nhỏ từ trong đó nè. Đó. Suối này thì thực sự mình thấy như thế này nha, nhưng mà nước là ở đây là nước là nó rất là sạch nha các bạn. Riêng người đồng bào ở đây các bạn thì cái nguồn nước đối với họ là phải 100% sạch họ mới uống. Họ không có sử dụng uống nước là họ ăn sao cũng được, nhưng mà cái nguồn nước của họ là phải sạch, và họ rất là quý cái nguồn nước nha. Đó. Giờ mình đi nãy giờ cũng hơi xa và hơi mệt rồi đó, nhưng mà mình sẽ quay cho các bạn xem cái cuộc sống trên này như thế nào nha. Mình ở trên đây một thời gian, chắc mình về thì mình sẽ có làn da đen nâu luôn các bạn. Lúc đó các bạn cho mình cái sự so sánh nha. Đó, mình đang đi qua đây cũng là cái trại của một cái trại của người đồng bào nha. Đây, mình quay cho các bạn xem nè. Đó. Đó, đây là cái trại của họ nha. Thì tối họ ngủ ở đây, giờ họ đi làm hết rồi, họ lên nương hết rồi. Là tối họ ngủ ở đây. Đó, một cái nhà là họ ngủ. Ở đây các bạn có thấy không? Là 3 cái nhà nè. Mình quay cái máy lại cho các bạn xem nha. Từ từ để mình chỉnh cái máy lại đó. Đó, thì các bạn thấy đây là cái 3 cái nhà đúng không? Là một cái nhà này là họ ở. Cái tiếp theo là cái kho lúa. Cái tiếp theo này là cái kho lúa. Và sau đó là cái kế tiếp là cái chuồng gà. Đó, là coi như 3 cái họ ở song song như vậy luôn. Và đây là cuộc sống của người đồng bào nha. Ở đây, đây. Phía sau mình này nó có mấy cái tấm lưới này các bạn.
đây nè, để mình quay cho các bạn coi nè. Đây đây, đó mấy tấm lưới nè. Lưới này là để họ đi ra suối á, họ đánh bắt cá rồi nữa nha. Đấy, đây còn ở đây nè, ở đây thì họ cũng có trồng thơm này nha, thơm khóm á các bạn. Đó, cái này là thơm khóm, là đúng của người đồng bào, chuẩn của người đồng bào luôn nha, không có thuốc một cái gì hết, tại vì không thuốc thang gì hết. Tại vì họ trên này họ sống là họ trồng xuống là họ phó thác cho, gọi là phó thác cho vàng á, cho trời á, là chỉ có tự lớn tự sinh sôi thôi, như con người của họ cũng vậy. Và đặc biệt là người đồng bào ở đây họ rất là chân thành nha các bạn, họ rất là chân thật luôn. Nói chung là mình sống với họ như thế nào thì họ sẽ sống lại với mình như vậy, chỉ cần mà mình đừng có lừa họ, mình coi họ là những người anh em là họ sẽ tôn trọng mình dữ lắm. Nhưng mỗi lần mà Bi lên trên này á, tại vì hôm nay là đang có cái lễ hội ở ngoài làng đó, mà tại vì ngày hôm qua thì Bi có quay qua Bi quay phim ngay chỗ làng đó, nhưng mà họ lại là mình Bi không có quay được, vì là theo phong tục của họ là họ nói là cái lễ này là cái lễ cầu gì của họ đó, và cái lễ này là không có được quay phim chụp hình, cũng như là lễ hội không âm nhạc á, là lặng lẽ thôi. Thì theo như họ chia sẻ là cái này là sẽ trích ra trong làng là một con heo hay một con bò gì đó, là họ sẽ làm ra rồi chia cho các hộ gia đình, rồi sau đó là các hộ gia đình sẽ tự nấu tại chỗ, ngay chỗ nhà rông đó, là mỗi hộ sẽ tự nấu một cái son để tự ăn, và không được cầm về nhà, không được cầm vô trong rẫy luôn. Và khi mà họ nấu ăn như vậy đó thì thức ăn thì nấu lại tại nhà rông, nhưng cơm là nấu tại nhà mang đến, và nhà nào ăn không hết thì bắt đầu là sẽ đỡ lại hôm đó, đỡ lại ngay nhà rông, và qua ngày hôm sau ăn tiếp, và kiêng việc trong vòng 3 ngày. Gọi là cái lễ này là họ kêu là một năm là họ chỉ cúng đúng một lần thôi, nhưng cái lễ này là không âm nhạc và không công nghệ, là họ nói là coi như cái lễ này là không có cồng chiên, không có gì hết, nên không có được phép quay phim. Thì ngày hôm qua Bi cũng đi qua đó, và Bi định là sẽ quay clip để gửi đến mọi người, để chia sẻ cho mọi người, nhưng mà mình cũng tôn trọng cái phong tục của người đồng bào ở đây, nên mình cũng sẽ không có làm ảnh hưởng tới bản sắc dân tộc của họ nha mọi người ha. Đó, bây giờ tiếp theo mình cũng đang đi ngang qua một cái rẫy nữa nè, cũng một cái nhà của người đồng bào nữa đây. Đó, các bạn thấy không? Đó, ở đây nó cũng sẽ có 3 cái nhà, 3 cái chòi. Và cái chòi này thì nó lớn hơn một chút xíu, gọi là lớn hơn một chút xíu. Đấy, cái này cái kia là gọi là cái kho thóc, kho lúa. Và cái này gọi là cái nhà ở chính của người anh em ở đây. Và cái nhà kia là cái chuồng gà của họ. Đấy, là người đồng bào ở đây thì cái phong tục của họ là như vậy. Mình đang đi qua đây là cái rừng keo nha mọi người nha. Cái rừng keo này chắc cũng sắp khai thác rồi đó. Đó, và tất cả như mình đã chia sẻ luôn là những cái họ ở đây là tất cả đều là không có điện hết nha, tại vì trong này là thuộc là trong cái vùng canh tác của họ, nên là không có ánh điện tới. Và một năm thì đa số là họ sẽ ở trong này. Đôi lúc chỉ có những cái lễ hội như lúc nãy mình cởi mọi người đó, là họ mới phải về làng thôi, là về làng như để có già làng rồi cúng kiến này kia nọ khác, xong rồi là họ làm đúng theo phong tục của họ, xong rồi họ lại vào trong này để họ sinh sống và họ làm kinh tế. Thì các bé con của họ thì một số thì sẽ đi học, còn một số nhỏ quá thì sẽ theo cha mẹ vào trong này luôn. Và khi vào trong này thì đa số là các bé phải sống trong cái bóng tối thôi, như mình có chia sẻ cái clip trước. Thì bây giờ để cũng gần tới suối rồi, để mình xuống cái đoạn này xong rồi mình sẽ quay cho các bạn xem nha. Thì đoạn này cũng hơi khó đi á. Bạn thấy suối đẹp không? Đấy, suối khá đẹp nha. Đấy, bạn thấy sao? Vậy mình tắm thì mình không có ra ngay mấy cái đoạn này đâu nha các bạn.
Đoạn đó nước thì nó kéo xiết nha, không có tắm được cái đoạn đó đâu. Bây giờ chỉ tắm là đi xuống cái đoạn ở dưới kia thôi. Đấy, đó cái đoạn ở dưới đó. Thì bây giờ dưới đó thì anh của mình đi xuống trước rồi, nên là anh đang tắm dưới đó. Anh tắm trước rồi đó. Rồi bây giờ mình dựng cái máy rồi mình quay với các bạn nha, rồi quay với các bạn xem cái cảnh ở đây nha. Rồi Ki nó cũng đi theo mình nè các bạn. Ki đó, Ki nè, nó cũng đi theo mình nè. Mày cũng xuống tắm hả Ki? Đó, nó cũng xuống nó tắm theo mình luôn. Nè mọi người, ốc nè. Dưới này ngập xuống khoảng tầm nước này cũng hơi cạn. Tới này mình nè, mình ngập xuống ở dưới nước nước suối trong ghê lắm. Ốc cái này lúc nhóc dưới nhiều lắm rồi. Thì khi nào mà Vi có được cái điều kiện á thì đủ kinh phí á, thì Vi sẽ mua thêm những cái thiết bị mà quay ở dưới nước á để em gửi đến mọi người xem nha. Cảnh cái này đẹp lắm, nó trong ghê lắm. Mà cái này nó có mấy cái rong á, cái rong kiểu như rong suối á, tự nhiên á, bơi đẹp lắm kìa. Mình không thể chia sẻ với các bạn coi được, tại vì là mình không, cái thiết bị mình hiện tại mình đang quay bằng điện thoại, mình không có thể mà quay dưới nước cho các bạn xem được. Đó, các bạn coi ốc nè, không là bây giờ ốc này ở dưới xuôi mình nó gọi là ốc hút, mình có thể gọi là như kiểu như là nó lớn lên là nó thành như con ốc len á, nên là ốc này nó béo lắm. Và ốc này là đảm bảo luôn là bao sạch luôn nha các bạn. Suối này là thượng nguồn của suối này là đây là thượng nguồn của sông, nó đổ về sông Ba. Đó là cái sông này là sông lớn á, nên đi tí nữa những cái video sau Vi sẽ quay cho các bạn lên xem trên thượng nguồn nó như thế nào. Ở trên đó là mình có nghe từ đồng bào họ nói là trên đó là sẽ có cái dấu chân của thần, mình nghe nói là như vậy thôi, nhưng mà họ giờ thì Vi cũng chưa có đi, thì hôm nào Vi sẽ đi review cho mọi người xem nha. Thôi bây giờ mình lặn tiếp đây, lặn xíu cho đỡ rồi nó lạnh nữa. Rồi mình lên chiều mình sẽ lên mình nhổ mì, mình làm cái món là mì xào ốc cho các bạn xem nha. Rồi bye bye các bạn. Bắt được tầm 15 phút các bạn thì được nhiêu này nha. Thì chắc được tầm cỡ 2 chén á, 2 chén ăn cơm á, 2 chén ốc á. Thì chiều nay bắt đầu là mình làm cái món ốc xào mì. Thôi bây giờ về thôi. Rồi bây giờ về là bắt đầu mình đi nhổ mì nha các bạn. Thì tí nữa các bạn nhớ xem đến hết video nha. Rồi bây giờ bắt đầu là mình sẽ đi lên trên kia, lên trên trải khu của mình ở phía trên đó. Bắt đầu mình sẽ đào mì nha các bạn. Đào mì về để chiều nay mình về mình làm cái món là ốc xào mì theo kiểu người Tây Nguyên ở đây nha các bạn. Mì này thì gia đình trồng cũng gần được hơn gần 1 năm mấy tháng rồi nha mọi người. Và mì đây là chuẩn bị cũng vào thu hoạch rồi nha. Thì hôm nào mà mình thu mì á thì ở đây thì sẽ có rất nhiều người đồng bào họ thu với mình luôn á. Thì vậy như là mình thuê họ đó các bạn, thì thuê những người đồng bào ở đây thì họ sẽ làm chung với mình luôn, canh tác họ sẽ hỗ trợ mình trong cái khâu mà thu này á. Thì lúc đó mình sẽ quay video cho các bạn xem nha. Thì lúc đó thì nó đông vui lắm. Thì mọi người nhớ đón xem cái video tiếp theo đó của mình nha.
Đây là cây mì mì gòn mình ăn được nha các bạn. Đây phân biệt giữa cây mì gòn với lại cây mì cao sản là nó khác nhau ở chỗ này nè, đưa mình phân biệt cho các bạn xem nha, chắc nhiều bạn cũng không biết đâu. Đó, cây mì mà mình ăn được á là dùng để mà mình nấu mình ăn ngoài chợ hay bán á, là cái cọng lá của nó này nó màu đỏ, cái này gọi là mì gòn là mình ăn được. Còn cái mì mà cái cọng nó màu xanh nè, các bạn thấy không, thì cái mì này là mì cao sản, là mình bán ra để im cho họ sử dụng, họ làm tinh bột á, họ làm tinh bột trong mấy nhà máy đó, gọi bột mì đồ đó, thì đâu là họ phải que sơ chớ đi và xay nghiền, lọc cái mũ ở đi thì bắt đầu mình mới sử dụng được nha các bạn. Cũng có thể là cái mì đó thì cũng có một số mì thì họ sẽ dùng để im cho gia súc gia cầm rồi nữa đó, nên là cái mì mình ăn được các bạn phải để ý nha, cái mì là ăn được cái cọng nó màu đỏ như thế này nè thì mình mới luộc nó mình ăn được nha. Đây cái cây mì mình, cái mì này là cũng cả năm rồi nha các bạn, mì được năm rồi nè. Mì này thấy có củ rồi nè, dính củ rồi. Ơi bữa củ rồi nè. Đây nha các bạn, củ này cũng mì nè, bạn thấy không? Ê, củ ra tới đây luôn, đây. Đây, củ mì đây. Đó, được một cây thôi, một cây mà mình đào mới có một cây mà coi như đưa coi xem đây. Cái này chắc cũng phải 3-4 kg á, chứ không ít đâu, nặng lắm. Thì nhiêu đây là về tối nay mình làm được cái món ốc xào mì cho các bạn xem rồi nha. Thôi bây giờ mình cùng nhau mình về mình sơ chế ốc các bạn nha. Rồi, đi cùng mình nha. Thì vừa cũng mới bắt cái nồi cơm xong rồi nha mọi người. Thì bây giờ bắt đầu là Bi sẽ lên cái lọc củ mì. Sau đó rồi sẽ làm cái món ốc cho mọi người cùng xem nha. Ở đây nha, đây là củ mì lúc nãy mình mới vừa đi hái về, đào về xong rồi các bạn. Thì bây giờ bắt đầu mình gọt ra. Rồi sau đó mình làm cái món ốc xào mì. Đoạn nào mà gần cái cùi quá thì mình bỏ bớt đi, tại vì nó cứng mình ăn không có được đâu. Mì mới 1 năm mà nên mình lột ra nhanh lắm nha cả nhà nè, lột nó dễ lột lắm. Chứ còn mà mì á, thường thường mà mình làm đỡ lâu á thì là ấy thì mình nhổ lên mà mình đỡ hơi lâu á thì lột rất là khó. Chặt làm sơn xíu để im cho nó, thì ốc đá nó hơi cứng á. Nói con ốc mình lấy một cái phát minh rất là hay nha các bạn, đỡ vô trong cái đầu của cái dao nó có cái lỗ, đỡ cái đầu vô, xong rồi mình cứ vậy mình chặt xuống thôi là nó sẽ không có bị thâm mà nó cũng không có trúng cái tay mình nha. Đấy, và chờ xíu nữa thì mình sẽ quay cái cảnh nấu cái món này như thế nào nha cả nhà. Nói thì làm thì nó lâu nhưng mà nấu thì nó nhanh lắm, có tí xíu à. Và cái khâu chuẩn bị tiếp theo là không thể, trong cái món ốc thì không thể thiếu được cái món xẻ nha các bạn. Bây giờ mình đi mình bẻ xẻ nè, xẻ của nhà chồng luôn đó, thì bắt đầu mình đi bẻ nè. Nói chung cuộc sống ở trên này là tự cung tự cấp hết, là cây nhà lá vườn hết chứ không có mua được cái gì hết. Mà giờ thật sự nếu mà ở trong này mà có tiền thì mình cũng chả biết mua cái gì luôn. Tại vì từ ngay chỗ cái khu mà mình từ trong trại mình mà nếu đi ra tới làng thì ít nhất phải đi
5-6 cây đường núi, rồi phải đi thêm cả chục cây đường trường nữa thì mới tới được cái điểm đó, thì là nó rất là khó khăn luôn, mà đi lại rất là xa, nên mỗi lần đi vô trong này thường thường là cứ 1 tuần đến 2 tuần rồi mình sẽ về ngoài kia và về ngoài thị trấn và để mua lương thực thực phẩm mà mang vào. Và có một số thứ thì như sả, ớt này kia nọ khác thì là trong này sẽ tự trồng luôn, và gia vị là trong này sẽ tự có. Đó, nha các bạn, hay sẻ này nha, bắt được cây sẻ đây thôi, mình vứt sẻ xong rồi này cũng tối rồi, vứt sẻ này đến rồi vào mình sẽ chế biến món ăn để ăn tối, xong rồi mình sẽ review cho các bạn cái món thần thánh này nha. Đổ xíu dầu vô đây, cho thứ tiên cho xíu dầu vô, cho xíu dầu vô rồi bắt đầu là cho xẻ này, xẻ với tỏi ớt rồi vô luôn. Đó, mình ta cho thơm lên. Trên này nấu bằng bếp củi nha mọi người, chứ không có nấu bằng bếp ga như dưới miền xuôi đâu. Ở đây là mì với ốc lúc chiều mình bắt nè. Cho tất cả mọi người thì cuối cùng thì cái món ốc xào thần thánh thì của mình thì cũng đã xong rồi nha các bạn. Thì bây giờ các bạn thấy không, mới lên còn nóng hổi luôn, bốc khói luôn. Thì hồi chiều giờ thì mình cũng có đi đào củ mì, cũng đi bắt ốc, xong rồi bắt đầu về cũng có xào nấu. Thì trong lúc nãy thì mình chỉ làm màu thôi nha, mình có đi quay vô là cái đoạn mà mình ngồi mình nấu á. Sự là hồi giờ mình cũng chưa có nấu cái món này lần nào hết. Mỗi lần mà mình lên trên này á, thì mình muốn ăn mình thèm ăn cái món này á, thì là người nhà sẽ làm cho mình cái món này để mình ăn. Và tại sao mình nói cái món này nó đặc biệt ở một chỗ, nghĩa là ốc này á nó sẽ là ốc suối tự nhiên thiên nhiên, và củ mì ở trên này là cũng không có hóa chất bất cứ một cái gì hết nha các bạn. Bây giờ mình ăn thử một con để mình review cho các bạn nha. Mình mới ăn trúng cái cọng sả luôn các bạn. Cái con ốc ở đây á nó rất là béo luôn mọi người nha, tại vì nó không phải như những con ốc ở dưới miền xuôi mình ăn. Những con ốc ở dưới xuôi mình ăn á, thì nó lại cứ lợn cợn những cái con gọi là con ốc con bên trong á. Còn con ốc này á, thì là mình thấy là hình như là nó theo mùa, và coi như thường mỗi lần mà mình lên mình ăn á, thì con ốc này thường nó không có cái con bên trong, mà nó rất là béo luôn. Con ốc này rất là dễ ăn, tại vì khi mà mình về mình làm á thì các bạn cứ cắt cái đầu này đi, các bạn hút một cái là nó sẽ tự động nó ra luôn, mà cũng không cần mà cầm cái cây hay khiêu hay cái gì hết nha. Đó. Và cái củ mì này nè, mình mới nói cho các bạn là hiểu là tại sao mà nó lại là nó đặc biệt hơn so với ở dưới miền xuôi mình. Tại vì cái con ốc á, là khi mà ở dưới miền xuôi á, thì các bạn thường đi mua củ mì á, thì các bạn chỉ mua củ mì luộc thôi, củ mì luộc hoặc là bánh khoai mì, thì nó lại không có được cái vị thơm như là ốc xào mì. Tại vì khi trên này là khi mà mình xào mì thì trong này nó sẽ có gia vị, như trong này lúc đầu này lúc mà mình có chế biến á, thì các bạn cũng thấy là mình cho tỏi nè, sả nè và ớt vào mình phi trước, nó rất là thơm. Và bây giờ con ốc nó rất là thơm mùi sả và mùi ớt luôn đó, nên là khi mà mình xào mình cho gia vị vô hết thì nó thấm vào cái củ khoai mì và nó rất là thơm luôn. Và bây giờ mình sẽ ăn, mình sẽ review cái khoai mì cho các bạn cùng xem nha. Củ mì ở đây thì nó hơi bùi và lại là nó mềm lắm, tại vì củ mì này là gia đình mình trồng là đúng năm. Với lại nếu củ mì mà các bạn trồng lâu ngày quá đó, các bạn không thu hoạch thì là củ mì nó sẽ bị sơ đi, nó gọi là củ mì bị già đó, nó sẽ bị sơ và nó sẽ không có được mềm và nó được thơm như thế này. Thì nếu như các bạn nào có một lần nào mà các bạn đến với Tây Nguyên thì hãy cùng trải nghiệm cái món ăn này cùng với Bi nha. Thì thử mình hãy tự đưa ra cái cảm nhận thử những gì Bi nói có đúng hay không đó. Thì thôi bây giờ cũng đã muộn rồi, thì Bi sẽ ăn hết cái phần khoai mì này,
sau đó thì còn Bi còn nghỉ ngơi nữa, tại vì ngày hôm nay thì vận động cũng khá nhiều rồi. Nếu như mọi người thấy hay thì hãy cho Bi một like và một subscribe để ủng hộ kênh cho Bi nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều, hẹn mọi người ở video tiếp theo, bye bye.